Kính chào quý vị và các bạn. Tôi là tiến sĩ, chuyên gia tài chính và kinh tế, đồng thời là người sáng lập kênh Trí tuệ tài chính. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải mã một câu hỏi đang làm chao đảo tâm lý của hàng triệu nhà đầu tư trên toàn cầu. Một câu hỏi mà chỉ nghe thôi cũng đủ khiến chúng ta phải dừng lại và suy ngẫm. Nếu vàng chạm mốc 3.800 đô la Mỹ, liệu đây có phải là tín hiệu của một cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu, một cơn bão lớn đang ập đến? Con số 3.800 đô la Mỹ không phải là ngẫu nhiên. Nó là một mốc tâm lý, một ngưỡng cửa mà khi vượt qua, có thể sẽ kéo theo những hệ lụy lịch sử. Chúng ta đã từng chứng kiến vàng tăng giá phi mã trong những thời kỳ đen tối nhất của kinh tế thế giới. Liệu lần này có phải là một sự lặp lại hay là một kịch bản hoàn toàn mới, một cú sốc chưa từng có? Hãy cùng tôi đi sâu vào quá khứ, phân tích hiện tại và dự đoán tương lai để tìm ra câu trả lời. Câu chuyện này bắt đầu từ một người bạn của tôi, anh Tuấn. Cách đây vài tháng, anh có gặp tôi trong một buổi cà phê. Anh ấy vốn là một nhà đầu tư chứng khoán lâu năm, nhưng gần đây thì có vẻ khá hoang mang. Anh nói, giáo sư ơi, em đang rất bối rối. Thị trường chứng khoán cứ tăng giảm thất thường, mà giá vàng thì lại cứ âm thầm đi lên. Mấy người bạn của em thì bảo nên bán hết cổ phiếu để mua vàng. Nhưng em lại nghĩ, chẳng lẽ khủng hoảng thật sao? Liệu có phải chỉ là một đợt tăng giá nhất thời thôi không? Ánh mắt anh Tuấn lúc đó đầy dẫy sự lo lắng và băn khoăn. Tôi nhìn thấy trong đó không chỉ là nỗi hoang mang của một cá nhân, mà là tâm trạng chung của rất nhiều nhà đầu tư trên thị trường hiện nay. Họ đứng trước ngã ba đường. Một bên là nỗi sợ hãi về một cuộc khủng hoảng tiềm tàng, bên kia là hy vọng về một cơ hội làm giàu nhanh chóng. Vậy đâu mới là con đường đúng đắn? Để trả lời câu hỏi của anh Tuấn và của tất cả chúng ta cần phải quay ngược lại lịch sử. Giá vàng không phải là một con số ngẫu nhiên. Nó là tấm gương phản chiếu những gì đang xảy ra trong nền kinh tế toàn cầu. Lịch sử đã ghi nhận 3 lần giá vàng tăng mạnh và mỗi lần đều mang một ý nghĩa đặc biệt. Lần thứ nhất, cuộc khủng hoảng năng lượng và lạm phát những năm 1970. Vào năm 1971, Tổng thống Nixon đã chính thức chấm dứt chế độ bản vị vàng. Quyết định này đã phá vỡ mối liên kết cố định giữa đồng USD và vàng. Tiếp theo đó, cuộc khủng hoảng năng lượng năm 1973 bùng nổ, giá dầu tăng gấp 4 lần, kéo theo lạm phát phi mã trên toàn thế giới. Đồng USD mất giá mạnh và các nhà đầu tư bắt đầu đổ xô vào vàng như một hầm trú ẩn. Giá vàng từ mức khoảng 35 USD ounce vào đầu những năm 1970 đã vọt lên hơn 800 USD ounce vào năm 1980. Đây là một mức tăng trưởng kinh hoàng, gấp hơn 20 lần. Tại sao lại như vậy? Vì khi niềm tin vào tiền tệ sụt giảm, người ta sẽ tìm đến những tài sản vật chất có giá trị nội tại, và vàng là lựa chọn hàng đầu. Lạm phát lúc đó là một con quái vật. Nó gặm nhấm sức mua của đồng tiền, khiến mọi người phải tìm cách bảo toàn tài sản. Vàng trở thành vị cứu tinh. Lần thứ hai, đại khủng hoảng tài chính toàn cầu 2008. Quay trở lại năm 2008, chúng ta đã chứng kiến một cú sốc chưa từng có. Thị trường bất động sản Mỹ sụp đổ, kéo theo sự phá sản của hàng loạt ngân hàng lớn, nổi bật nhất là Lehman Brothers. Hệ thống tài chính toàn cầu chao đảo. Niềm tin vào hệ thống ngân hàng và thị trường chứng khoán gần như chạm đáy. Trong bối cảnh đó, giá vàng lại một lần nữa trở thành điểm tựa. Từ mức khoảng 600 USD ounce trước khủng hoảng, giá vàng đã tăng vọt lên gần 1.900 USD ounce vào năm 2011. Tại sao? Vì khi rủi ro hệ thống tăng cao, nhà đầu tư cần một nơi an toàn để trú ẩn. Vàng, với lịch sử hàng nghìn năm là tài sản dự trữ, đã chứng minh giá trị của mình một lần nữa. Mọi người không còn tin vào các công cụ tài chính phức tạp mà họ đã từng tin tưởng. Họ tìm về những giá trị cốt lõi, và vàng là một trong số đó. Lần thứ ba, đại dịch Covid-19 và chính sách nới lỏng tiền tệ 2020. Đến năm 2020, một sự kiện không ai ngờ tới đã xảy ra, đại dịch Covid-19. Nền kinh tế toàn cầu gần như ngừng lại. Để cứu vãn tình hình, các chính phủ và ngân hàng trung ương, đặc biệt là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, đã thực hiện những gói kích thích kinh tế khổng lồ. Lãi suất được cắt giảm về mức gần bằng không, và Fed in hàng nghìn tỷ USD để bơm vào nền kinh tế. Chính sách này đã tạo ra một lượng tiền khổng lồ,
làm dấy lên nỗi lo lạm phát trong tương lai. Và một lần nữa, vàng lại được tìm đến như một hàng rào chống lại lạm phát. Giá vàng đã lập đỉnh mới mọi thời đại, vượt qua mốc 2.000 USD ounce. Câu chuyện lúc này không chỉ là sự bất ổn kinh tế, mà là nỗi lo về sự mất giá của đồng tiền. Phân tích hiện tại, liệu lịch sử có lặp lại? Vậy, điều gì đang thúc đẩy giá vàng tăng mạnh trong thời gian gần đây? Liệu có phải là sự tổng hòa của những yếu tố lịch sử? Chúng ta hãy cùng phân tích 3 động lực chính. Động lực 1. Lạm phát dai dẳng và chính sách của Fed. Sau đại dịch, lạm phát đã tăng cao kỷ lục trong nhiều thập kỷ. Mặc dù Fed đã tăng lãi suất mạnh tay để kiềm chế, nhưng lạm phát vẫn dai dẳng. Giới chuyên gia bắt đầu tranh luận về việc liệu Fed có thể hạ cánh mềm nền kinh tế hay không. Nhiều người tin rằng, để tránh một cuộc suy thoái sâu, Fed sẽ phải cắt giảm lãi suất trong tương lai gần. Và khi đó, kịch bản của năm 2020 sẽ tái hiện, lãi suất thấp, đồng USD suy yếu và vàng sẽ lại bùng nổ. Động lực 2, đồng USD suy yếu. Vàng và USD có mối quan hệ nghịch đảo. Khi USD suy yếu, vàng trở nên rẻ hơn đối với các nhà đầu tư nắm giữ các loại tiền tệ khác, làm tăng nhu cầu. Sau chu kỳ tăng lãi suất mạnh mẽ, đồng USD đã tăng giá rất cao. Nhưng nếu Fed bắt đầu cắt giảm lãi suất, sức mạnh của đồng bạc xanh sẽ giảm đi, mở đường cho vàng tăng giá. Động lực 3, căng thẳng địa chính trị và khủng hoảng niềm tin. Từ xung đột ở Ukraine cho đến căng thẳng ở Trung Đông, thế giới đang trở nên bất ổn hơn bao giờ hết. Những cuộc xung đột này không chỉ gây ra những tổn thất về con người mà còn tạo ra sự đứt gãy trong chuỗi cung ứng, làm tăng giá năng lượng và lương thực, từ đó thúc đẩy lạm phát. Khi rủi ro địa chính trị tăng cao, niềm tin của nhà đầu tư vào hệ thống tài chính toàn cầu bị lung lay. Họ tìm kiếm một nơi an toàn để bảo vệ tài sản, và vàng luôn là lựa chọn hàng đầu. Vàng là tài sản phi rủi ro, không phụ thuộc vào chính sách của một quốc gia cụ thể nào. Nó là tấm khiên vững chắc trong một thế giới đầy giấy bất ổn. Vậy, 3.800 đô la Mỹ có phải là khả thi? Nếu những yếu tố trên tiếp tục phát huy, cộng thêm các yếu tố kỹ thuật và tâm lý thị trường, kịch bản vàng chạm 3.800 đô la Mỹ không phải là không thể. Tuy nhiên, chúng ta cần phải hết sức thận trọng. Giá vàng tăng quá nhanh cũng có thể báo hiệu một sự bất ổn sâu sắc hơn trong hệ thống. Một cú sốc kinh tế toàn cầu, một cuộc suy thoái lớn có thể đang chờ đợi phía trước. Vàng là tấm gương phản chiếu, và nếu tấm gương đó phản chiếu một mức giá phi thường, thì có lẽ bức tranh phía sau nó cũng không hề bình thường. Điều chúng ta cần làm là hiểu rằng vàng không chỉ là một kênh đầu tư, nó còn là một chỉ báo quan trọng của sức khỏe kinh tế. Giá vàng tăng cao có thể là lời cảnh báo cho những bất ổn tiềm tàng. Nó nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc đa dạng hóa danh mục đầu tư và không đặt tất cả trứng vào một giỏ. Hãy cùng tôi tóm tắt lại những điểm quan trọng nhất. Thứ nhất, vàng tăng giá mạnh không phải là một hiện tượng ngẫu nhiên. Nó thường là phản ứng của thị trường trước các bất ổn kinh tế, lạm phát phi mã hay sự suy yếu của tiền tệ. Lịch sử đã chứng minh điều này qua các cuộc khủng hoảng những năm 1970, 2008 và 2020. Thứ hai, yếu tố thúc đẩy giá vàng hiện tại là sự kết hợp của lạm phát dai dẳng, khả năng Fed cắt giảm lãi suất, đồng USD suy yếu và căng thẳng địa chính trị. Những yếu tố này đang tạo ra một cơn bão hoàn hảo cho giá vàng. Thứ ba, mốc 3.800 đô la Mỹ là một ngưỡng tâm lý, nhưng cũng là một khả năng. Tuy nhiên, nếu nó xảy ra, đây có thể là một lời cảnh báo về một cú sốc kinh tế toàn cầu đang đến gần, một kịch bản mà chúng ta cần phải chuẩn bị. Vậy, với tư cách là một nhà đầu tư, chúng ta nên làm gì? Một là, hãy coi vàng như một công cụ để đa dạng hóa danh mục đầu tư. Đừng đặt tất cả tiền vào vàng. Nó là một hầm trú ẩn, chứ không phải là một con thuyền duy nhất có thể đưa bạn vượt qua đại dương bão tố. Hai là, hãy học hỏi và cập nhật kiến thức liên tục. Thị trường thay đổi từng ngày. Sự hiểu biết là tấm khiên vững chắc nhất. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, hãy để lại một nút like và chia sẻ video này đến những người bạn của mình. Và đừng quên bấm vào nút đăng ký, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu tiếp theo từ kênh Trí Tuệ Tài Chính. Tôi tin rằng, với tư duy đúng đắn và kiến thức vững vàng, chúng ta sẽ không bao giờ bị động trước mọi biến cố của thị trường.
Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.